lot more money? Bao nhiêu người trong số các anh chị muốn kiếm tiền thật nhiều hơn nữa à? Then you're in the right place. Các anh chị đã đến đúng chỗ rồi đấy ạ. You know, how many of you would agree that right now we are living in questionable or difficult economic times? Bao nhiêu người trong số các anh chị ở đây đồng ý rằng hiện nay chúng ta đang ở trong tình trạng khủng hoảng về kinh tế ạ? And over the next 5 years, Và trong vòng 5 năm tới, there will be some people that will get extremely wealthy. và sẽ có rất ít người sẽ trở nên rất là giàu có. There will be other people that will suffer in a big way. Nhưng cũng có rất nhiều người sẽ phải chịu đựng vì sự khủng hoảng này. Which one do you want to be? Các anh chị muốn mình thuộc nhóm 1 hay nhóm 2 ạ? Good, good. See, and the reason I know that's true for you Lý do tại sao tôi biết nó là sự thật mà ai cũng mong muốn is because you're here. là bởi vì các anh chị có mặt trong khóa học ngày hôm nay ạ. See, there's a lot of people that could be here and thought they might be here, but they didn't show up. Có rất là nhiều người đáng lý ra ngày hôm nay họ phải có mặt nhưng họ lại không thể xuất hiện trong khóa học này. Because they're out there maybe working very hard, Bởi vì có thể là họ đang làm việc rất là vất vả, but they're not getting anywhere. nhưng mà họ cũng không thể nào có được sự tăng trưởng hơn nữa. That what I'm planning to do this evening for the short time that we're together Trong thời gian ngắn của buổi tối ngày hôm nay, tôi dự định sẽ làm việc với các anh chị is to give you about 5 or 6 things that you can do that will massively increase your income. đó là sẽ giúp trang bị cho các anh chị khoảng 5 đến 6 kỹ thuật giúp các anh chị có được sự tăng trưởng về thu nhập của các anh chị ạ. Good? Tốt không ạ? First of all, is Teresa good or what? Is she awesome? You gotta say, you gotta translate. Lời đầu tiên các anh chị có nhận thấy là Teresa làm việc trong cái công tác điện thoại có tốt không ạ? Give her a round of applause. By the way, Teresa is our first fully level 2 certified trainer from our training academy here in all of Vietnam. She's the first and she's one of the best. Give her a round of applause. Vâng, và Teresa là người đầu tiên hiện nay đại diện chính thức cho thầy Blair để giảng dạy tất cả những chương trình của học viện Blair tại Việt Nam ạ. Và tôi tin chắc rằng là Teresa sẽ giảng dạy rất là tốt và chắc chắn sẽ là một người đại diện chính thức rất là xuất sắc của thầy Blair. I've been very honored to have come to Vietnam several times over the last several years. Tôi rất là vinh dự có mặt tại Việt Nam trong vòng vài ba năm về trước. What I've learned in coming here is that I've learned several things about the Vietnamese people. Vâng, và trong thời gian đó thì tôi học hỏi được một đôi điều về Việt Nam. Number one is you all work very hard. Thứ nhất, đó là người Việt Nam của chúng ta làm việc rất chăm chỉ. True? Yeah. Well, you know, there are some places in the world where people don't work very hard. Nhưng tôi cũng được biết rằng có một vài nơi trên thế giới người ta không làm việc chăm chỉ ạ. You know, places like Italy and Greece and places like this where now their economy has fallen down. Ví dụ như là Ý, Thụy Sĩ, người ta không làm việc chăm chỉ và hiện nay nền kinh tế của người ta đang tụt dốc rồi. The other thing that I've learned is that the Vietnamese people are very kind-hearted, hospitable, and just a lot of fun. Vâng, và điều thứ hai tôi học hỏi được người Việt Nam đó là các bạn rất là hiếu khách, các bạn rất là khiêm tốn và các bạn rất là hiền hòa. The other thing about Vietnamese people is you like to eat a lot. Và điều tiếp theo đó là người Việt Nam của chúng mình rất là thích thưởng thức ẩm thực ạ. And the food is very good. Và thực phẩm ở Việt Nam rất là tốt ạ. But one of the most important things that I learned about coming to Vietnam is the Vietnamese people have tremendous courage. Nhưng điều quan trọng nhất mà tôi học hỏi
được từ người Việt Nam đó là các bạn là những người rất đam mê học hỏi. If you look at throughout the history of this part of the world, the Vietnamese people have always exhibited tremendous courage, both on the battlefield, on the farms, in the countryside, in the schools, and in your economy. Vâng, và một điều đó là so với tất cả các nước ở trên thế giới thì người Việt Nam của chúng ta rất là can đảm trong các cuộc chiến, can đảm trong các cuộc chiến về kinh tế và những cuộc chiến về dân sự. And you usually win. Và thông thường người Việt Nam đánh đến đâu là thắng đến đó. And the other reason I know that is that right now, as the economy around the world begins to crumble, Vâng, và điều nữa tôi học hỏi được rằng là nền kinh tế ở trên toàn cầu hiện nay đang bắt đầu rơi vào giai đoạn rất là thách thức ạ. Vietnam is one of the few countries where the GDP is continuing to grow and continues to grow strongly. Vâng, và Việt Nam là một trong số những ít các quốc gia có tỷ trọng tăng trưởng GDP đang rất tốt và sắp tới cũng tiếp tục tăng trưởng ạ. As China begins to decline, Trong khi Trung Quốc thì có thể giảm xuống một chút xíu, Vietnam is continuing to grow. Việt Nam mình thì lại GDP lại tăng lên ạ. As inflation begins to rise around the world, Và trong khi lạm phát ở trên thế giới thì đang càng ngày càng gia tăng, Vietnam remains more stable. Việt Nam thì tình hình lạm phát trong những năm tới khá ổn định. So that tells me that the country and the business community here has tremendous courage and discipline. Vâng, điều đó khiến tôi học hỏi được rằng là các doanh nhân Việt Nam, các ông chủ kinh doanh tại Việt Nam đang có rất là nhiều những cái sự dũng khí, sự can đảm để ổn định và phát triển nền kinh tế của mình. And right now, as the economy here is good, Và bởi vì do nền kinh tế của chúng ta hiện nay đang thể hiện rất tốt, now is one of the best times to make money. đây chính là thời điểm tốt nhất để cho chúng ta kiếm tiền. Right? Now, in good times and in bad times, there are always people that will get rich. Trong thời điểm vàng son hay trong thời điểm khó khăn thì luôn luôn có một nhóm người họ thắng. The thing that we also know about any economic cycle is what goes up ultimately comes down. Nhưng mà trong những cái nền giáo dục, trong những cái môi trường đào tạo về giáo dục thì nó lại tăng trưởng giảm xuống ạ. How many of you would like to be able to make money no matter whether the economy is going up or down? Bao nhiêu người trong số các anh chị ở đây, mặc dù nền kinh tế tăng hay là giảm, chúng ta cũng vẫn mong muốn kiếm thật nhiều tiền nào? So it's an honor for me to be able, in the few minutes that we're together, to give you a few ideas how you can make that happen. Vâng, và tôi rất là vinh dự trong một thời gian ngắn ngủi sắp tới sẽ chia sẻ với các anh chị những kiến thức để giúp các anh chị có thể kiếm được nhiều tiền. Okay, so let me by a show of hands, how many of you have met me before or been to a program or a preview like this with me Bằng before? cách giơ tay, ai trong số các anh chị ở đây đã từng gặp tôi hoặc trực tiếp được tôi đào tạo? Xin vui lòng giơ tay ạ. Oh, if you. How many of you have never met me before? Bao nhiêu người trong số các anh chị ở đây chưa từng gặp tôi ạ? That would be just about everybody, right? All right. So real quickly, a little bit about my background. Vâng, tôi rất là nhanh thôi để chia sẻ với các anh chị về tiểu sử của tôi ạ. How many of you figured out I am not from Vietnam? Bao nhiêu người trong số các anh chị đã nhận ra tôi không phải là người Việt Nam ạ? Okay. So I'm from America. Vâng, tôi đến từ Hoa Kỳ. I grew up in the middle of America on a dairy farm in the middle of America. Vâng, tôi đến từ một thị trấn rất là nhỏ, chủ yếu phát triển về nông nghiệp tại một vùng của Hợp chủng quốc Hoa Kỳ. And like many of you, I went to public school system. Vâng, và cũng giống như tất cả các anh chị, tôi cũng cắp sách đi học đến trường ạ. How many of you went to school? Bao nhiêu người trong số các anh chị muốn đi học ạ? How many of you do not remember a lot of what you learned in school? Bao nhiêu người trong số các anh chị ở đây hầu như chẳng còn nhớ gì về những kiến thức mình học ở trường ạ? How many of you realize
not prepare you or teach you how to make money. Bao nhiêu người trong số các anh chị ở đây nhận ra rằng trường học là nơi chẳng thể nào mà dạy cho chúng ta kỹ thuật để đi kiếm tiền nữa. Right. So that's why coming to these programs and doing these kinds of things is so important. Chính vì vậy mà đến với chương trình này cùng thực hành một số những cái kỹ thuật trong bài ngày hôm nay rất là quan trọng ạ. Because I would actually advocate that school teaches you not how to make money, but teaches you how to be poor. Nhưng cá nhân của tôi thì tôi nhận ra được rằng là trường lớp không dạy cho các anh chị kiếm tiền, nhưng trường lớp lại khiến các anh chị càng ngày càng trở nên nghèo khó. How many of you are in business for yourself? Bao nhiêu người trong số các anh chị ở đây là chủ doanh nghiệp ạ? Okay. How many of you have a small business? Maybe you're doing part-time. Bao nhiêu người trong số các anh chị ở đây là chủ những doanh nghiệp nhỏ ạ? Okay, good. How many of you are students? Bao nhiêu người trong số các anh chị ở đây vẫn còn ngồi trên ghế nhà trường? Oh, okay, but so you guys listen. I'm not telling you to quit school. Don't quit school. That's Tôi không có nói các anh chị là nghỉ học đâu nha. Tôi không nói như vậy nha. But I am saying that use what you learn in school to be able to build something for yourself and your family. Nhưng mà điều tôi muốn đó là các anh chị vẫn có thể đến trường để các anh chị có được một số những kiến thức để các anh chị xây dựng công việc, xây dựng gia đình của mình. So because we have a short period of time, I'm not going to tell my whole story right now. Vâng, bởi vì chúng ta không có nhiều thời gian trong buổi tối ngày hôm nay, cho nên tôi không thể nào chia sẻ với các anh chị một câu chuyện đầy đủ về tôi nữa. But I graduated from university and realized that I had not been taught how to make a living, how to get a job, or even how to make money.